Lời nói đầu tiên thì Quốc Thắng xin gửi lời chào đến tất cả các anh chị đồng nghiệp, tất cả các mạnh thường quân đã đến đây ủng hộ cho cái chương trình từ thiện của nhà báo Khổ Gia Trường. Mà đây là lần thứ 9 nhà báo Khổ Gia Trường cùng anh em tổ chức. Xin rất cảm ơn. Bây giờ thì Quốc Thắng xin gửi đến cả nhà hai câu vọng cổ trích trong vở tuồng Tuyệt Tình Ca của tác giả Hoa Phượng. Phải, tôi còn sống đây, tôi vẫn còn đứng trước mặt mình đây. Mình ơi, tôi đứng đây mà tưởng chừng như đang đứng bên bờ sông Mỹ Thuận. Khi mình quay xuồng tách bến để trở lại với hai con bờ cây xa mờ nhuộm khói hoàng hôn, con nước lớn lục bình trôi rời ra. Chiều đã xuống mặt Trường Giang bát ngát, mà bóng người thương lẩn khuất giữa sông đây. Tôi liên tưởng đến ngày sau mình sống lẩn đẩn trên dòng đời, không bảo bọc được mẹ con mình suốt 20 năm trường tư trai đứng trong tim. Không phải đứng trước mặt mình đấy, tôi nói để được mình thương. Hồi đó tôi đã đi tìm mình khắp tỉnh Vĩnh Long, ôi sông dài có mấy đâu tâm can, mà trời cao cũng vắng bạc tinh hồng. Phải rồi, mình chính là con chim dương nga ở vùng băng tuyết, sanh con ra đời lúc trời mới vào đông. Chim trong đã cất cánh bay xa vào trong sương gió mịt mùng, chim mái ở dậy nuôi con cho tròn phận mẹ. Mặt đất trải da băng thức ăn không có, chim mẹ mới mổ thịt mình mà nuôi dưỡng các con. Rồi mòn mỏi chết đi vì kiệt sức, trong khi đàn con vẫn còn tiếp tục sống bằng xương bằng thịt của mẹ mình. Mùa đông tàn dương nga con cũng vừa lớn nối cánh bay cao. Mình ơi, mình là hình ảnh của con dương nga cao đẹp. Nhưng hôm nay tôi xin phép được thay mình mà chăm sóc cho đàn con. Quốc Thắng xin cảm ơn rất là nhiều, cảm ơn những cành hoa thân thương. Ai kính thưa. Và hôm nay cũng là ngày Chúa Khổ Gia Trường cũng giúp đỡ cho mẹ của con là nghệ sĩ Tuyết Vân, để mẹ con có tiền để trị bệnh. Những cái tấm lòng này con cũng xin chân thành cảm ơn. Trước tiên là con xin cảm ơn chú Khổ Gia Trường, và sau đó cũng xin cảm ơn các cô chú anh chị nghệ sĩ lớn đã ủng hộ và giúp đỡ cho mẹ con trong ngày hôm nay. Và xin chân thành cảm ơn rất nhiều. Để đáp lại tấm chân tình đó, con xin hát tặng với một bài tân cổ được mang tên Thầm Kính. Thank you.
xin trả cho anh lời nói yêu đầu. Cùng màu tư xanh anh viết cho anh em, duyên kiếp ngắm đôi hai đứa mình rồi, còn nhắc chi cho thêm buồn, càng gợi thêm bao nhớ thương. Em chúc cho anh đẹp mỗi duyên đầu, cùng người anh yêu quyền quý cao xa. Em biết thân em phận gái nghèo hèn, mà lỡ yêu thương ai rồi, cầm bằng như áng mây trôi. Dạ, cảm ơn. Xin trả cho anh màu thơ xanh kỷ niệm, như chân tay em chôn liềm mối duyên đầu. Một lần thôi xin nhắc tên nhau, cho kẻ yêu anh không thui phần mình, thầm kính yêu anh trọn đời, dù bằng trong giấc mơ thôi. Nhớ nhớ thương thương dù bao sao xuyên, kẻ con tim buồn nức nở tuôn trào. Em vẫn yêu anh dù lỡ duyên đầu, dù một lần thôi xin nhắc tên em, cho kẻ yêu anh không tôi phần mình, thầm kính yêu anh trọn đời, yêu yêu mãi trọn đời anh biết.